Thưa quý vị và các bạn, được triển khai tại xã Tân Lợi, huyện Đồng Hỷ từ năm 2018 đến nay, qua 3 năm đồng hành cùng với người dân, dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản cộng đồng nhằm cải thiện điều kiện sống cho người dân xã Tân Lợi do tổ chức Inkota, Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ và được Trung tâm Hỗ trợ Phát triển vì Phụ nữ và Trẻ em phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Đồng Hỷ và Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện triển khai thực hiện, đã trở thành cầu nối để những người dân nơi đây có thể phát huy hết khả năng của mình trong việc phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng sống, góp phần mang lại nhiều đổi thay tích cực tại địa phương. Trước đây khi chưa có đường bê tông, cũng đoạn đường này để vận chuyển một sào lúa về nhà, một người dân phải mất nửa ngày mới gánh xong. Giờ đây những công việc nặng nhọc như thế không còn đè nặng lên đôi vai của những người nông dân này nữa. Và với một sào lúa, giờ đây một người dân chỉ cần khoảng 1 tiếng đồng hồ là vận chuyển xong. Qua cái chương trình được làm cái đường mà xuống tận cái khu dưới này thì xe cộ đi lại thì nó cũng dễ dàng hơn nhiều, và tất cả mọi cái thuận tiện, kể cả gặt lúa hay là các loại nông sản khác thì xe máy đến tận ruộng để mà mang về nó dễ dàng hơn nhiều. Cánh đồng rộng hơn 2,5 ha này, trước đây người dân xóm Chạy Đèo muốn gieo cấy phải phụ thuộc hoàn toàn vào thiên nhiên. Cũng bởi thế mà mùa vụ luôn bấp bênh. Sau khi thực hiện tiểu dự án giếng khoan cùng hệ thống máy bơm đã giúp cho người dân chủ động được nguồn nước tưới. Bây giờ người dân không những cấy được 2 vụ lúa trên năm mà còn trồng xen canh được cả vụ màu. Nhiều lúc gieo mạ mà thì đến thời điểm cấy thì lại không có nước. Thế đến lúc có nước rồi mạ nó cũng có tuổi nên là cấy nó không đạt hiệu quả. Trong khi có cái dự án hỗ trợ để cùng xóm đầu tư để khoan mấy cái giếng khoan ấy, thì đến bây giờ là dân chủ động được nước. Từ cái vụ chiêm vừa rồi là hoàn toàn dân chủ động cấy trước trong Tết Nguyên đán, và đến bây giờ là cũng có cái hiệu quả vì năng suất năm nay cũng bình quân đạt trên 2 tạ trên một sào. Trước kia cánh đồng này thì phải phụ thuộc vào thiên nhiên, chỉ chờ lúc trời mưa thì là mới cấy được, còn bình thường là chỉ có trồng màu, có vụ thì còn chả trồng được, còn không cày được vào. Bây giờ thì là được cái giếng của dự án hỗ trợ này thì bà con sẽ chủ động được nước và sẽ cấy được nhiều, trồng trọt và cấy hái được nhiều hơn ạ. Dự án Inkota được triển khai thực hiện áp dụng phương pháp quản lý cộng đồng. Tham gia dự án, người dân không chỉ được hỗ trợ trực tiếp kinh phí thực hiện các tiểu dự án, mà còn được ban quản lý dự án hướng dẫn tham gia tất cả các công đoạn, từ việc lựa chọn, thẩm định, dự toán kinh phí, mua vật liệu xây dựng. Khi thực hiện con đường này thì chúng tôi sẽ áp dụng cái phương pháp là cả cộng đồng dân cư cùng nhau làm, bởi vì là cùng nhau được hưởng lợi thì sẽ cùng nhau làm. Tất cả mọi cái việc trong quá trình thực hiện là đều được thực hiện công khai và minh bạch. Tất cả 8 hộ gia đình là đều họp nhóm với nhau và cùng nhau đi tham khảo giá, và đến khi thực hiện con đường này thì tất cả bà con là cùng nhau ra đây thực hiện. Ôi, nói chung là phấn khởi lắm, chúng tôi không biết nói gì hơn, bởi vì chúng tôi mơ ước cái con đường này từ lâu lắm rồi. Trong mơ của chúng tôi thì cho khi chỉ thấy mơ đấy chứ không bao giờ được con đường này. Nhưng mà được cái bên dự án với cả nhà nước quan tâm hỗ trợ cho chúng tôi thì mới có thể mới làm được cái con đường này, không thì chúng tôi cũng chỉ trên giấc mơ không bao giờ nghĩ đến có con đường này. Nhưng mà từ lúc dự án với lại nhà nước hỗ trợ tài trợ chúng tôi làm con đường này, mỗi nhà thì chúng tôi trong cái 8 hộ gia đình này chúng tôi được cái tiền dự án với nhà nước hỗ trợ thì là chúng tôi kể cả chúng tôi góp công góp sức rồi là đối ứng tiền, chúng tôi không phàn nàn một câu nào cả, sung sướng lắm, kể cả một câu hô là cùng nhau đi san đường là đi, rồi đi san phát là đi làm hết. Trước đây nếu mà không có cây cầu này thì mỗi lần trời mưa ấy thì là đi xe nó rất là vất vả, là cái nhất. Thứ hai nữa là nếu mà đi vòng qua cái đường kia xuống thì là mất 2 cây số. Nếu mà tính đều một ngày của tôi đi 4 lần thì một tháng chắc cũng chi phí mất khá nhiều tiền xăng. Thì từ ngày có cây cầu này, có con đường này đi qua đây thì thuận tiện, đường nó rút ngắn lại thì nông sản của bà con nông dân làm ra thì tiêu thụ nó dễ dàng hơn và giá cả nó được cao hơn. Năng lực tự quản của người dân được nâng cao không chỉ ở những công việc giải quyết các vấn đề cơ sở hạ tầng mà còn ở các tổ nhóm sản xuất. 40 nông dân nòng cốt đã được nâng cao năng lực về phương pháp canh tác chè, lúa và chăn nuôi an toàn. 6 nhóm sản xuất được thành lập và đã thực hiện 9 tiểu dự án nhằm thúc đẩy phương pháp canh tác nông nghiệp bền vững trên cây chè, cây lúa, rau màu và chăn nuôi an toàn sinh học. Đặc biệt, nhằm thúc đẩy liên kết trong việc sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, các nhóm sản xuất chè đã phối hợp thành lập một tổ hợp tác với 19 thành viên.
tổ hợp tác đã xây dựng được 3 điểm chế biến tập trung với đầy đủ các trang thiết bị phục vụ cho việc sản xuất chè như máy vò chè, tôn sao chè, máy hút chân không. Qua 3 năm được tiếp cận với dự án Incota và thành lập được cái tổ hợp tác chè, thì bà con làm chè bây giờ cũng đã thay đổi được rất nhiều ạ. Thì từ lúc chè của mình còn bán được 50-60 nghìn, đến bây giờ thì chè đã lên được giá 100 đến 150 nghìn một cân. Theo bước tiếp của tổ hợp tác chè Tân Lợi, tới đây thì là cho ra cái dòng sản phẩm là chè đặc sản cao cấp như là chè tôm nõn và chè đinh ạ. Thành công bước đầu của tổ hợp tác chè An Toàn đã có sự lan tỏa mạnh mẽ, vượt ra khỏi quy mô của tiểu dự án. Bằng chứng là có rất nhiều người dân không thuộc các xóm thực hiện tiểu dự án đã đăng ký làm thành viên của tổ hợp tác. Tôi thì không phải là người thành viên ở trong hợp tác, nhưng mà chúng tôi là ở Bảo Lang, chè chúng tôi trồng nhiều, kinh nghiệm chúng tôi chưa có, cho nên là chè làm ra bán giá thành nó quá rẻ, mà tôi lại được mời để đi tập huấn trong cái đợt đấy, cho nên là tôi học hỏi được kinh nghiệm các chị dạy bảo những cái cách sao chè, chăm trồng cây chè và chế biến sao chè. Nói thật mà nói là tôi vào đây mà tôi học hỏi được quá nhiều luôn. Tôi thấy rất là bổ ích và mang lợi ích để cho xã Tân Lợi mà chị em chúng tôi là những người nông dân đấy, mang cái kinh tế phát triển. Cho nên là tôi rất là mong muốn là nếu mà dự án giúp đỡ đưa bà con ở xã Tân Lợi của chúng tôi là để nó phát triển kinh tế, để đưa cái cuộc sống của người dân nông dân nó đỡ vất vả mà làm ăn đúng kỹ thuật. Đấy, tôi thấy như thế là tôi rất là cảm ơn dự án và chính quyền đã giúp đỡ bà con nông dân ở xã Tân Lợi. Qua 3 năm thực hiện dự án, đã có 34 ưu tiên được người dân lựa chọn để thực hiện các tiểu dự án, vượt 14 tiểu dự án so với dự kiến ban đầu. Đến thời điểm hiện tại, có 33 tiểu dự án đã hoàn thành, 1 tiểu dự án đang thực hiện, dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối tháng 6 năm 2021. Qua thực hiện các tiểu dự án, đã có hơn 5 km đường bê tông được xây dựng, mở mới và giải cấp phối trên 1 km đường, xây mới 2 cây cầu, đập tràn. 16 ha diện tích canh tác được cung cấp đầy đủ nước tưới nhờ lắp đặt các hệ thống điện máy bơm và khoan giếng. 2.000 mét đường điện thắp sáng làng quê. Tổng kinh phí thực hiện dự án trong 3 năm qua là trên 2,8 tỷ đồng, trong đó dự án hỗ trợ trên 1,1 tỷ đồng, huyện hỗ trợ tiền mặt và xi măng trị giá trên 1 tỷ đồng. Người dân đóng góp bằng tiền mặt và ngày công lao động trị giá trên 700 triệu đồng. Đã có gần 2.000 người dân, trong đó có trên 42% là người nghèo, cận nghèo, được hưởng lợi từ các tiểu dự án. Sau khi mà có cái dự án đã kết thúc thì dân xã cũng có cái kế hoạch cũng như là cái chủ trương là sẽ nhân rộng cái mô hình thực hiện dự án này đến cho các cái xóm khác mà chưa được hưởng dự án để làm công tác quản lý cộng đồng ở các cái tiểu dự án đối với các xóm trên địa bàn xã sẽ quản lý được tốt hơn. Đây là một cái kinh nghiệm trong quá trình thực hiện cái dự án này thì thấy rằng là cái mô hình quản lý cộng đồng thực hiện dự án Incota là rất là tốt. Và vậy chúng tôi cũng đã có cái chủ trương của nhân dân sẽ triển khai cái mô hình này rộng khắp đến toàn địa bàn xã và về các xóm còn lại trên địa bàn trong quá trình thực hiện dự án tiếp theo. Sau 3 năm triển khai thực hiện thì dự án đã giúp cải thiện đáng kể điều kiện sống cho hội viên phụ nữ và người dân ở xã Tân Lợi. Cụ thể là thứ nhất thì đã giúp cho người dân thay đổi tư duy trong quản lý cộng đồng. Người dân đã được trao quyền để tự giải quyết các vấn đề, từ việc là lựa chọn vấn đề ưu tiên cho đến là lập kế hoạch, rồi là tự huy động nguồn lực, tự thực hiện, cho đến việc quản lý, theo dõi, giám sát và đánh giá rút kinh nghiệm. Thứ hai thì cũng đã giúp cho người dân thay đổi được tư duy trong sản xuất nông nghiệp bền vững. Người dân thì đã biết liên kết với nhau để thành lập các cái tổ hợp tác, nhóm sản xuất chè an toàn, rau an toàn, mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn và đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm tốt hơn. Có thể khẳng định rằng là các tiểu dự án do người dân thiết kế thì có giá thành rẻ, chi phí thấp nhưng mà lại đem lại hiệu quả sử dụng rất là cao. Mặt khác thì thông qua các hoạt động của dự án cũng đã góp phần nâng cao năng lực cho người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, giúp chị em phụ nữ là mạnh dạn hơn trong việc tham gia ý kiến phát biểu cũng như là tham gia vào quá trình ra quyết định cho các vấn đề tại cộng đồng, góp phần thúc đẩy bình đẳng giới tại địa phương. Có thể thấy việc triển khai thực hiện dự án thúc đẩy sự tham gia của người dân và các dự án tự quản nhằm cải thiện điều kiện sống tại xã Tân Lợi do tổ chức Incota tài trợ
đã và đang giúp người dân phát huy được vai trò chủ thể, nâng cao năng lực quản lý cộng đồng. Đây cũng là điều kiện cải thiện đời sống, sinh hoạt, xóa đói, giảm nghèo bền vững, góp phần cùng với địa phương đưa xã Tân Lợi đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2019, sớm hơn một năm so với chỉ tiêu nghị quyết mà Đảng bộ xã đã đề ra.